khám phá 7 bí mật của tâm lý con người. Bạn có biết rằng chính những điều bạn chạy trốn suốt đời lại là thứ đang định hình con người bạn mỗi ngày, và những gì bạn khao khát nhất thường là rào cản lớn nhất ngăn cản bạn đạt được hạnh phúc thật sự. Thưa quý vị và các bạn, trong hơn 4 thập kỷ tu tập và 3 thập niên nghiên cứu hành vi con người, tôi đã chứng kiến một chân lý xuyên suốt: tâm người là nơi chứa đựng cả địa ngục lẫn cõi Phật. Đức Phật đã dạy trong kinh Pháp Cú rằng tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác tất cả. Câu nói này không chỉ là triết lý đạo đức mà còn là chân lý tâm lý học được khoa học hiện đại chứng minh qua hàng nghìn nghiên cứu. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau bóc tách 7 bí mật sâu kín nhất của tâm lý con người, những điều mà dù không ai muốn thừa nhận nhưng lại chi phối mọi quyết định trong cuộc đời mỗi người chúng ta. Bí mật thứ nhất, tâm người luôn tìm kiếm nỗi đau để xác nhận chính mình. Nghịch lý đầu tiên mà khoa học tâm lý và Phật Pháp đều chỉ ra là con người có xu hướng vô thức quay trở lại với những trải nghiệm đau khổ quen thuộc. Hiện tượng này trong tâm lý học được gọi là sự quen thuộc thoải mái, còn trong Phật Pháp, Đức Phật gọi đây là tập khí. Khi một đứa trẻ lớn lên trong môi trường thiếu thốn tình yêu thương, tâm thức của đứa trẻ ấy sẽ ghi nhận rằng đây là cách mà tình yêu được thể hiện, và suốt cuộc đời, người ấy sẽ vô thức tìm kiếm những mối quan hệ mang đặc điểm tương tự, không phải vì họ thích đau khổ, mà vì đó là điều duy nhất họ biết. Đây chính là lý do tại sao nhiều người thoát khỏi một mối quan hệ độc hại này lại rơi vào một mối quan hệ độc hại khác. Đức Phật dạy về thức trong duy thức học, tàng thức như một kho báu chứa đựng tất cả những hạt giống từ kiếp trước và kiếp này. Những hạt giống đau khổ nếu được tưới tẩm thường xuyên sẽ nảy mầm thành cây lớn trong vườn tâm của chúng ta. Tâm lý học hiện đại gọi đây là các mạch thần kinh được định hình qua kinh nghiệm, tạo thành những con đường tư duy tự động. Để thoát khỏi vòng luẩn quẩn này, Đức Phật dạy về chánh niệm. Khi bạn nhận ra mình đang tự động lặp lại một mô thức cũ, đó chính là thời khắc ánh sáng chiếu vào bóng tối. Nghiên cứu về não bộ học cho thấy chỉ cần 3 tuần thực hành chánh niệm đều đặn có thể tạo ra những thay đổi đo lường được trong cấu trúc não, đặc biệt là vùng hồi hải mã liên quan đến trí nhớ và cảm xúc. Vậy làm thế nào để chuyển hóa? Đầu tiên, hãy nhận diện các mô thức của bạn, viết ra những tình huống lặp đi lặp lại trong cuộc đời bạn. Thứ hai, mỗi khi bạn cảm thấy bị cuốn vào một tình huống quen thuộc nhưng đau khổ, hãy dừng lại và hỏi, liệu đây có phải là điều tôi thực sự muốn, hay chỉ là điều quen thuộc? Thứ ba, tập cho tâm làm quen với sự bình an thông qua thiền định mỗi ngày. Bí mật thứ hai, con người không sợ thất bại, mà sợ thành công. Đây là một trong những bí mật nghịch lý nhất của tâm lý con người. Trong suốt 3 thập niên làm việc với hàng nghìn người, tôi nhận ra rằng không phải nỗi sợ thất bại, mà chính nỗi sợ thành công mới là rào cản lớn nhất ngăn cản con người đạt được tiềm năng của mình. Tại sao vậy? Bởi vì thành công đòi hỏi chúng ta phải thay đổi bản sắc của mình. Khi bạn nghèo khó, bạn có một danh tính rõ ràng, người đang phấn đấu vươn lên. Nhưng khi bạn thành công, bạn phải đối mặt với một câu hỏi đáng sợ: bây giờ tôi là ai? Tâm lý học gọi đây là khủng hoảng nhận dạng bản thân. Trong Phật giáo, Đức Phật dạy về ngã chấp và pháp chấp. Chúng ta bám víu vào một hình ảnh về bản thân, và mọi điều đe dọa hình ảnh đó đều khiến ta khổ đau. Một người luôn tự nhận mình là nạn nhân sẽ vô thức tạo ra các tình huống để tiếp tục là nạn nhân, bởi vì nếu không còn là nạn nhân, họ sẽ không biết mình là ai. Hơn nữa, thành công còn đi kèm với trách nhiệm và kỳ vọng mới. Nếu bạn giảm được 50 kg, mọi người sẽ kỳ vọng bạn duy trì được. Nếu bạn khởi nghiệp thành công, mọi người sẽ trông chờ vào sự lãnh đạo của bạn. Nhiều người chọn cách tự phá hoại thành công của mình để quay về vùng an toàn quen thuộc nơi không có áp lực phải duy trì. Đức Phật dạy về vô ngã, chân lý rằng cái ta này không hề có thực. Khi bạn nhận ra bản thân không phải là một thực thể cố định, mà là một dòng chảy liên tục của các yếu tố duyên sinh, bạn sẽ tự do để thay đổi mà không sợ mất đi chính mình. Bạn không phải là thành công hay thất bại của bạn. Bạn chỉ đang trải nghiệm những trạng thái ấy trong hành trình vô thường của cuộc đời. Để vượt qua nỗi sợ thành công, hãy thực hành buông bỏ danh tính cố định. Mỗi ngày, nhắc nhở bản thân rằng ta không phải là những gì ta đạt được hay không đạt được. Ta là ý thức quan sát tất cả những điều này đang diễn ra. Khi bạn không còn đồng nhất hóa với thành tích, bạn sẽ tự do để đạt được bất cứ điều gì mà không sợ hãi. Bí mật thứ ba, tâm trí con người không thể phân biệt giữa thực và ảo. Khoa học thần kinh hiện đại đã chứng minh một điều mà Đức Phật dạy từ 2.600 năm trước.
Não bộ của chúng ta không phân biệt được giữa điều gì đang thực sự xảy ra và điều gì chúng ta tưởng tượng một cách sống động. Khi bạn tưởng tượng mình đang ăn một quả chanh chua, nước bọt của bạn sẽ tiết ra. Khi bạn tưởng tượng một tình huống đáng sợ, tim bạn đập nhanh hơn, bàn tay bạn đổ mồ hôi. Não bộ kích hoạt cùng những vùng thần kinh bất kể sự kiện có thực sự xảy ra hay chỉ là trong tưởng tượng. Đây vừa là lời nguyền vừa là ơn phước. Đó là lời nguyền khi chúng ta dành phần lớn thời gian lo lắng về những điều chưa xảy ra. Nghiên cứu cho thấy con người trung bình có khoảng 60.000 suy nghĩ mỗi ngày, và gần 80% trong số đó là tiêu cực. Hầu hết những điều chúng ta lo lắng không bao giờ xảy ra, nhưng cơ thể chúng ta đã phải chịu đựng stress như thể chúng đang xảy ra. Nhưng đây cũng là ơn phước khi chúng ta hiểu cách vận dụng. Nếu não bộ không phân biệt thực và ảo, thì chúng ta có thể lập trình lại nó thông qua hình ảnh tích cực và thiền quán. Đức Phật dạy về quán tưởng pháp môn, trong đó hành giả tưởng tượng các hình ảnh thanh tịnh để chuyển hóa tâm thức. Trong Kinh Vô Lượng Thọ, Đức Phật dạy về 16 phép quán tưởng tịnh độ. Bằng cách thường xuyên quán tưởng cảnh giới an lạc, tâm thức người tu dần được huấn luyện hướng về thiện pháp. Đây không phải là tự lừa dối, mà là tận dụng cơ chế hoạt động tự nhiên của não bộ để tạo ra thực tại mới. Các vận động viên Olympic sử dụng kỹ thuật hình dung để cải thiện thành tích. Họ tưởng tượng mình thực hiện động tác hoàn hảo hàng trăm lần trước khi thi đấu thực sự, và não bộ ghi nhận đó như những lần tập luyện thực tế. Điều tương tự áp dụng cho mọi khía cạnh của cuộc sống. Vậy bạn hãy tự hỏi, mỗi ngày tôi đang cho não bộ của mình ăn những hình ảnh gì? Lo âu, sợ hãi hay bình an, niềm tin? Hãy dành 10 phút mỗi ngày để quán tưởng phiên bản tốt nhất của chính bạn đang sống một ngày hoàn hảo. Não bộ của bạn sẽ bắt đầu tin đó là thực, và từ từ, thực tại của bạn sẽ chuyển dịch theo. Bí mật thứ tư, sự kháng cự tôi tạo ra chính là điều sẽ kiểm soát tôi. Các Jung, nhà tâm lý học vĩ đại của phương Tây, có một câu nói nổi tiếng: những gì bạn kháng cự sẽ tồn tại, những gì bạn chấp nhận sẽ chuyển hóa. Đây chính xác là điều Đức Phật dạy về chấp và xả. Khi chúng ta cố gắng đẩy một cảm xúc ra khỏi ý thức, nó không biến mất mà chỉ chìm xuống tiềm thức, nơi nó tích tụ năng lượng và trở lại mạnh mẽ hơn. Một người cố gắng không nghĩ về nỗi sợ hãi sẽ thấy nỗi sợ ấy len lỏi vào mọi khía cạnh cuộc sống. Một người cố gắng không cảm thấy giận dữ sẽ thấy cơn giận phát nổ đột ngột vào những lúc không ngờ. Trong Phật giáo, Đức Phật không dạy chúng ta đẩy lùi phiền não mà dạy chúng ta quán chiếu nó. Trong Kinh Niệm xứ, Đức Phật dạy, khi sân hận khởi lên, hành giả quán biết trong tôi có sân hận, không đè nén, không nuôi dưỡng, chỉ nhận biết và quan sát. Điều kỳ diệu là khi bạn dừng lại kháng cự một cảm xúc và thay vào đó quan sát nó với thái độ tò mò không phán xét, cảm xúc đó sẽ tự nhiên tiêu tan. Giống như sóng biển, mọi cảm xúc đều có chu kỳ, khởi lên, đạt đỉnh điểm, rồi lặn xuống. Nhưng chúng ta thường cản trở chu kỳ tự nhiên này bằng cách kháng cự. Nghiên cứu về điều hòa cảm xúc cho thấy rằng việc đặt tên cho cảm xúc và chấp nhận nó thực sự làm giảm cường độ của cảm xúc đó. Khi bạn nói, tôi đang cảm thấy buồn, và đó là điều bình thường, não bộ bạn thực sự bình tĩnh hơn so với khi bạn nói, tôi không nên buồn, tôi phải vượt qua nó. Trong cuộc sống hàng ngày, chúng ta kháng cự rất nhiều thứ: kháng cự tuổi già, kháng cự sự thay đổi, kháng cự cảm xúc khó chịu, kháng cự con người ta không thích. Và mỗi lần kháng cự, chúng ta tạo thêm khổ đau cho chính mình. Đức Phật dạy rõ trong Kinh Tứ Đế, khổ đau sinh từ ái dục và kháng cự những gì không mong muốn. Hãy thử nghiệm điều này. Lần tới khi một cảm xúc khó chịu xuất hiện, đừng cố đẩy nó đi. Hãy mời nó ngồi xuống uống trà cùng bạn. Hỏi nó, ngươi muốn gì? Ngươi đến để dạy ta điều gì? Bạn sẽ ngạc nhiên khi phát hiện rằng mỗi cảm xúc đều là một thông điệp, và khi thông điệp được lắng nghe, nó sẽ tự động rời đi. Bí mật thứ 5, con người luôn tự làm ứng nghiệm dự đoán của mình. Có một hiện tượng kỳ lạ trong tâm lý học gọi là hiệu ứng tự ứng nghiệm. Những gì chúng ta tin sẽ xảy ra thường có xu hướng xảy ra, không phải vì định mệnh mà vì chính hành vi của chúng ta đã tạo ra kết quả đó. Nếu bạn tin rằng mình sẽ thất bại trong một cuộc phỏng vấn, bạn sẽ vô thức thể hiện sự thiếu tự tin qua ngôn ngữ cơ thể, giọng nói và cách trả lời. Người phỏng vấn sẽ cảm nhận được điều đó và nhiều khả năng sẽ từ chối bạn. Rồi bạn sẽ nói, tôi đã biết trước điều này rồi. Nhưng thực ra, không phải bạn biết trước, mà chính bạn đã tạo ra nó. Đức Phật dạy về nghiệp lực, tâm tạo nghiệp, nghiệp tạo quả. Mọi hành động, lời nói
và suy nghĩ đều là hạt giống gieo xuống ruộng phước điền, và chúng ta sẽ gặt những gì đã gieo. Nhưng điều tinh tế hơn là niềm tin của chúng ta định hình hành động tạo ra kết quả, và kết quả củng cố niềm tin. Đây là một vòng lặp khép kín. Trong giáo dục có một nghiên cứu nổi tiếng được thực hiện bởi nhà tâm lý học Robert Rosenthal. Ông nói với các giáo viên rằng một số học sinh trong lớp có tiềm năng xuất sắc dựa trên kết quả kiểm tra, mặc dù thực tế các em này được chọn hoàn toàn ngẫu nhiên. Kết quả sau một năm, những học sinh được gán nhãn xuất sắc đã thực sự tiến bộ vượt bậc so với các bạn khác, chỉ vì giáo viên tin vào họ và đối xử với họ theo cách khác. Điều này có nghĩa gì? Nếu niềm tin của người khác về chúng ta có thể ảnh hưởng đến thành công của ta đến vậy, thì niềm tin của chính ta về bản thân mạnh mẽ hơn biết bao. Đức Phật dạy trong Kinh Hoa Nghiêm, nếu người muốn biết tất cả chư Phật ba đời, nên quán pháp giới tánh, tất cả duy tâm tạo. Vấn đề là hầu hết chúng ta không nhận thức được những niềm tin âm thầm đang điều khiển cuộc đời mình. Chúng nằm sâu trong tiềm thức, được hình thành từ thời thơ ấu qua những lời nói của cha mẹ, trải nghiệm đầu đời và các thông điệp văn hóa. Một đứa trẻ được nói rằng, con thật thông minh sẽ phát triển niềm tin, tôi có thể học được mọi thứ. Còn đứa trẻ được nói, con sao ngu thế sẽ mang theo niềm tin, tôi không đủ giỏi, suốt cả cuộc đời. Để phá vỡ vòng lặp này, bạn cần nhận diện các niềm tin hạn chế của mình. Viết ra những câu nói bạn thường tự nhủ với bản thân. Hãy chú ý đến những từ như tôi không bao giờ, tôi luôn luôn, tôi không thể. Đây là những niềm tin cứng nhắc đang giam cầm bạn. Sau đó, hãy tự hỏi, liệu điều này có thực sự đúng 100% không? Có ngoại lệ nào không? Nếu có một người khác tin vào tôi, điều gì sẽ thay đổi? Bí mật thứ 6, nỗi đau của chúng ta thường đến từ việc so sánh. Trong thời đại mạng xã hội, bí mật này trở nên sâu sắc hơn bao giờ hết. Đức Phật dạy rõ trong Kinh Pháp Cú, không có khổ đau nào lớn hơn khổ đau từ tham ái, không có lửa nào thiêu đốt mạnh hơn lửa ganh tị. Khổ đau của con người hiếm khi đến từ những gì họ không có, mà đến từ việc nhìn thấy người khác có những gì họ không có. Một người có thu nhập trung bình sống trong một cộng đồng mà mọi người đều có thu nhập tương tự sẽ cảm thấy hạnh phúc hơn một người có thu nhập cao hơn nhưng sống giữa những người giàu có hơn mình nhiều. Các nghiên cứu tâm lý xã hội đã chứng minh rằng hạnh phúc không phải là một giá trị tuyệt đối mà là một giá trị tương đối. Não bộ của chúng ta được lập trình để liên tục so sánh. Tôi giàu hơn hay nghèo hơn người hàng xóm? Tôi thông minh hơn hay ngu hơn bạn bè? Tôi hạnh phúc hơn hay bất hạnh hơn người khác? Mạng xã hội đã biến điều này thành một thảm họa tâm lý tập thể. Mỗi ngày, chúng ta lướt qua hàng trăm hình ảnh về cuộc sống hoàn hảo của người khác, kỳ nghỉ sang trọng, bữa ăn tinh tế, cơ thể hoàn mỹ, mối quan hệ hạnh phúc. Não bộ của chúng ta không nhận ra rằng đây chỉ là những khoảnh khắc được tuyển chọn kỹ lưỡng, và vô thức so sánh cuộc sống thực tế lộn xộn của chúng ta với những highlight reel của người khác. Đức Phật dạy về xả tâm, buông bỏ mọi so đo phân biệt. Trong Kinh Bát Nhã, Ngài dạy, không có cao thấp, không có hơn kém, không có ta, không có người. Khi chúng ta thấy rõ rằng mọi so sánh đều là ảo tưởng do tâm tạo ra, chúng ta sẽ được tự do. Hạnh phúc thực sự bắt đầu khi bạn ngừng so sánh cuộc đời mình với cuộc đời người khác và bắt đầu so sánh chính mình hôm nay với chính mình ngày hôm qua. Hỏi rằng, hôm nay tôi có trở thành phiên bản tốt hơn của chính mình không? Đó là câu hỏi duy nhất quan trọng. Hãy thực hành tri ân mỗi ngày. Viết ra 3 điều bạn biết ơn trong cuộc sống của mình. Nghiên cứu cho thấy việc thực hành này thường xuyên có thể tăng mức độ hạnh phúc lên đến 25% chỉ sau vài tuần. Khi tâm hướng về những gì ta đã có thay vì những gì ta không có, nỗi khổ từ so sánh sẽ tan biến. Bí mật thứ 7, chúng ta chỉ thay đổi khi nỗi đau của việc giữ nguyên lớn hơn nỗi sợ thay đổi. Đây là bí mật cuối cùng và có lẽ là thâm thúy nhất. Sau nhiều năm quan sát hành vi con người, tôi nhận ra một quy luật: con người không thay đổi vì họ hiểu lý do cần thay đổi. Họ thay đổi khi nỗi đau của việc tiếp tục như cũ trở nên không thể chịu đựng được nữa. Bạn có thể biết hút thuốc có hại cho sức khỏe, nhưng chỉ khi bác sĩ nói bạn sẽ chết nếu không bỏ, bạn mới thực sự bỏ. Bạn có thể biết một mối quan hệ không lành mạnh, nhưng chỉ khi nó phá hủy hoàn toàn giá trị bản thân của bạn, bạn mới rời đi. Đức Phật gọi đây là lúc nhân duyên chín muồi. Trong Phật giáo, có câu chuyện về một người đàn ông bị mũi tên độc bắn trúng. Người thân muốn đưa ông đi gặp bác sĩ, nhưng ông nói, đợi đã, trước tiên tôi cần biết ai đã bắn tôi, họ từ gia tộc nào, mũi tên làm từ loại gỗ gì,
lông vũ từ con chim nào? Đức Phật dạy, người này sẽ chết trước khi có được tất cả câu trả lời. Đôi khi, chúng ta không cần biết tất cả lý do tại sao. Chúng ta chỉ cần hành động để cứu lấy chính mình. Tâm lý học hành vi cho thấy động lực thay đổi mạnh nhất không phải đến từ khát vọng về một tương lai tốt đẹp, mà từ việc đối mặt trung thực với hậu quả của việc không thay đổi. Khi một người nghiện rượu cuối cùng nhận ra họ đang mất đi gia đình, sự nghiệp và sức khỏe, đó là lúc cú hích thực sự xảy ra. Nhưng không nhất thiết phải chờ đến khi khủng hoảng. Chúng ta có thể tự tạo ra động lực thay đổi bằng cách nhìn thẳng vào sự thật về cuộc sống hiện tại. Đức Phật dạy về tứ niệm xứ: quán thân, quán thọ, quán tâm, quán pháp. Khi ta nhìn thẳng vào thực tại mà không che đậy, không bào chữa, sức mạnh chuyển hóa sẽ tự nhiên khởi lên. Hãy viết một bức thư cho chính mình từ tương lai, từ người bạn 10 năm sau nếu bạn không thay đổi gì cả. Hãy mô tả chi tiết cuộc sống đó sẽ như thế nào: sức khỏe, các mối quan hệ, tài chính, cảm xúc nội tâm. Đừng làm mềm hóa sự thật. Sau đó viết một bức thư thứ hai từ người bạn 10 năm sau nếu bạn bắt đầu thay đổi từ hôm nay. Sự tương phản giữa hai bức thư này chính là động lực mạnh mẽ nhất cho sự thay đổi. Lời kết: thưa quý vị và các bạn, 7 bí mật tâm lý mà chúng ta vừa khám phá không phải là những kiến thức để biết mà để thực hành. Đức Phật không dạy chúng ta học thuật mà dạy chúng ta con đường giải thoát khỏi khổ đau. Mỗi bí mật này là một chiếc chìa khóa mở cánh cửa tâm linh, nhưng chìa khóa chỉ có ích khi bạn dùng nó để mở cửa. Tâm người là nơi diệu kỳ nhất và phức tạp nhất trong vũ trụ này. Chính tại đây, tất cả khổ đau sinh khởi, và cũng chính tại đây, tất cả giải thoát có thể xảy ra. Như Đức Phật dạy, tự mình là chỗ nương tựa của mình, còn ai khác là chỗ nương tựa được. Hãy nhớ rằng, bạn không phải là nô lệ của quá khứ, bạn không phải là nạn nhân của hoàn cảnh, bạn không phải là những suy nghĩ và cảm xúc thoáng qua của mình. Bạn là ý thức quan sát tất cả những điều này, và trong vai trò người quan sát đó, bạn có toàn quyền lựa chọn. Nếu bài viết hôm nay đã chạm đến trái tim bạn, đừng để nó chỉ là một cảm xúc nhất thời rồi trôi qua. Hãy đăng ký kênh Học viện Thánh Nhân để mỗi tuần nhận được những bài học sâu sắc giúp bạn sống tỉnh thức hơn, yêu thương hơn và tự do hơn. Hãy chia sẻ video này đến những người bạn yêu thương, những người đang lạc lối trên con đường tìm kiếm hạnh phúc. Có thể một bài học duy nhất này sẽ thay đổi cả cuộc đời của họ. Và quan trọng nhất, hãy để lại bình luận chia sẻ với chúng tôi. Trong 7 bí mật này, bí mật nào chạm đến bạn sâu sắc nhất? Bạn sẽ bắt đầu thực hành điều gì từ hôm nay? Những chia sẻ của bạn không chỉ giúp bạn củng cố học hỏi mà còn truyền cảm hứng cho hàng ngàn người khác trong cộng đồng của chúng ta. Hãy nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bài giảng nào trong hành trình khám phá tâm linh và tâm lý con người của chúng ta. Bởi vì cuộc sống quá ngắn ngủi để sống trong vô minh, và hạnh phúc quá quý giá để người khác quyết định thay bạn. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong bài giảng tuần tới. Nguyện cho tất cả chúng sinh đều được an lạc, tự do và giác ngộ. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.